đi theo phương hướng là Cháu không biết tính à? Cháu nó có đi học đâu mà tính. đợi bố mày một tí. Là nó bình thường nó mở Google đấy, nó mở máy tính trên điện thoại ấy. Đợi nó một xíu. Cháu không biết tính nhầm à? Hay như nào ấy? Thế mà bảo 1990 mà không biết chữ. Việt Nam hết nạn mù chữ lâu rồi nhá. Mù số mù chữ luôn. Khiếp thật. Câu trả lời cho 1979 bao nhiêu tuổi?